chào mừng các bạn quay trở lại video của quán. Như clip trước thì mình đã hướng dẫn các bạn cách để có thể là xin được tờ khai báo về Medicare, là mình có Medicare hay không. Thì nếu bạn nào chưa xem clip đó, các bạn hãy click clip trước nha. Còn trong ngày hôm nay thì với chuyên mục mình sẽ hướng dẫn các bạn step by step để các bạn có thể làm được khai báo thuế một cách dễ dàng đối với các bạn du học sinh, để tránh các bạn đỡ phải mất đến tầm 50 đồng cho đến 80 đồng để dịch vụ khai báo thuế trong cái dịp Covid này. Thì hầu như ai cũng khó khăn cả. Thì mình hy vọng clip này có thể support được bạn. Nếu bạn nào chưa join du học quán hay chưa subscribe kênh của mình thì hãy subscribe nhanh nhé. Vâng, chào mừng bạn quay trở lại với du học quán một lần nữa. Ok các bạn, thì các bạn có thể nhìn thấy cửa sổ MyGolf ở đây nhé các bạn. Đó thì chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy là khi chúng ta vào MyGolf, như lúc mà chúng ta đăng ký cái Release Superannuation sớm, thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy cái link với ATO nha. Các bạn click vào link ATO này thì các bạn sẽ thấy chúng ta chuyển trực tiếp đến cái ATO. Thì ở đây các bạn sẽ có thể nhìn thấy ở đây có một vài mục notification các bạn nha. Thì ở dưới chỗ này thì cái outstanding lodgement này and payment, thì cái này chính là cái mà chúng ta cần phải để ý. Đó chính là trong cái dịp năm nay chúng ta cần phải đăng ký nha. Thì ok, các bạn có thể nhìn thấy là ở đây chúng ta có cái income tax của năm 2019 và năm 2020. Và một cái nữa thì cái này là của bạn ấy, chắc là năm ngoái các bạn ấy không có làm, thì cái này để mình chốc nữa sẽ giúp đỡ bạn ấy. Còn hôm nay thì chúng ta sẽ nói đến năm 2019-20 để các bạn biết nha. Thì trước khi chúng ta vào vấn đề tax này thì mình sẽ nói với các bạn là ok, các bạn có thể nhìn thấy ở mình mở trang này nữa là trang về việc đánh thuế thu nhập cá nhân. Đây mình nói thuế thu nhập cá nhân nhá, dành cho các bạn du học sinh. Thì các bạn có thể nhìn thấy đây là với mức thuế của năm 2019 và năm 2020. Thì với những bạn nào mà dưới tổng thu nhập nhé, của tất cả các nghề mà có nộp thuế của bạn dưới 18.200 thì mặc dù trước đây công ty họ có nộp thuế trước, nhưng những cái người ta giữ thuế của bạn lại thì bây giờ mình làm thủ tục này để người ta hoàn trả. Còn những bạn nào mà tổng thuế mà dao động từ 18.201 trên đến 37.000 thì cứ 19 cent đối với $1 trên cứ $1 mà chênh lệch trên 18.200 là họ sẽ bắt đầu thu. Và các bạn nhìn thấy với những người bạn trên 37.000 đến 90.000 thì cái mức thuế nó lên tận 32,5% cho một cái đô chênh lệch đó. Thì bạn có thể lưu ý là ở đây là cái này họ không có tính cái Medicare levy 2%. Và tại sao mình nói cái Medicare levy này, nó chính là cái mà thông thường những người citizens hoặc PR mà họ đang sử dụng Medicare, họ sẽ phải trả cái 2% này trong tổng thu nhập hàng năm. Đó là cái nghĩa vụ họ phải thanh toán bởi vì họ đã sử dụng cái Medicare của nhà nước và chính phủ. Và cũng chính bởi lý do đó mà chúng ta mới phải làm cái tờ khai là chúng ta là không có sử dụng Medicare trước đây, thì chúng ta sẽ được coi như là miễn giảm 2% này. Các bạn có thể nghe thì là các bạn thể hiểu được là đó là lý do vì sao mà đôi khi các bạn sẽ thấy có nhiều người citizen hay PR họ có nói là đôi khi họ tự trả cái chi phí gọi là cái chi phí gọi là bảo hiểm của cá nhân y tế với lại một bên dịch vụ thứ ba bên ngoài, thì họ sẽ dùng tốt hơn bởi vì họ vẫn phải trả cái 2% này hàng năm. Tính ra tưởng là miễn phí nhưng họ vẫn phải trả 2% một năm, thì họ sẽ chấp nhận họ quy đổi bằng cách là họ dùng cái dịch vụ Medicare của bên private bên ngoài nha các bạn. Còn ok, trong trường hợp với du học sinh ở đây thì mình sẽ nói là chúng ta không có dùng cái dịch vụ này, bởi vì về bản chất chúng ta không được cái nghĩa vụ và quyền lợi sử dụng cái này nhá. Ok, thì khi chúng ta vào đây chúng ta sẽ nhìn bắt đầu này, chúng ta bắt đầu prepare này. Ok, và due date của họ là tại mùng 2 tháng 11. Thì trong quá trình này nếu như các bạn mà thấy bên công ty vẫn chưa có đăng ký thuế với mình, hay là họ vẫn chưa báo cáo hay hoàn thiện thuế, thì các bạn yêu cầu bên employer các bạn hoàn thiện nốt. Nhưng còn hiện tại thì mình được biết là đa phần tất cả các công ty họ đều làm online hết, và họ không còn có gửi cái tờ thông báo thuế đến cá nhân bạn nữa, mà tờ đó đều đã được log trực tiếp automatic online lên trên hệ thống ATO rồi. Như vậy thuận tiện hơn cho các bạn rất nhiều. Thì đầu tiên các bạn vào phần prepare.
họ sẽ confirm lại những cái contact detail của các bạn ở đây nha. Đó, những số điện thoại và số địa chỉ nha. Thì nếu các mọi thứ đều vấn đề ok hết thì các bạn next. Tiếp đến thì các bạn sẽ phải chọn những cái về thông tin cá nhân. Thì ở đây cũng không có vấn đề gì cả, thì mình next tiếp. Còn bạn nào mà chưa đăng ký thì yêu cầu các bạn cần phải add in nha các bạn. Ok, thì ở đây nào chúng ta sẽ đi đến cái việc là họ confirm bạn có phải là Australian resident for tax purpose từ mùng 1 tháng 7 năm 2019 đến tháng 30 tháng 6. Họ hỏi bạn có phải là người cư trú, định nghĩa là cư trú tại Úc để làm thuế từ tháng 1 mùng 1 tháng 7 2019 đến 30 tháng 6 2020 hay không. Thì với định nghĩa của bên thuế thì với tất cả những người mà đang cư trú tại Úc và làm việc tại Úc trong thời gian này thì họ đều định nghĩa là bạn có được phải là bạn bị coi là người cư trú, gọi là Australian resident, chứ không phải là mình nhầm hiểu là permanent resident nha các bạn. Ok, bạn thấy nếu bạn click vào đó bạn cũng có thể nhìn thấy cái định nghĩa của họ đó. Thì nếu trừ khi nếu như bạn mà là working holiday visa nhé, thì đây là một trường hợp, ví dụ những người đây có cầm visa 417 và 462 thì họ mới là gọi là working visa, thì họ sẽ khai báo kiểu khác. Còn trường hợp của chúng ta là du học sinh thì chúng ta phải click yes ở đây cho mình. Và nếu như bạn nào mà có vợ, chồng hoặc là partner hay có vợ hoặc chồng đây, spouse tại thời điểm này, thì trong cái quá trình, trong cái năm vừa rồi thì các bạn cũng phải click yes cho mình. Còn nếu không thì các bạn click no nhé. Ok, và ở đây các bạn sẽ chọn cái mục là salary cho mình nhé. Kèm theo nữa là bạn có phải khai báo những cái thông tin ở đây, thì đa phần với lại du học sinh thì mình thấy cũng không hề có. Hoặc là bạn có cái interest từ cái saving hay là property hay không, income từ những cái bạn cho thuê nhà hay cái quản lý quỹ tài sản khác, thì đa phần chúng ta đều không có. Và cái mục này chính là đây, các bạn có nhìn thấy cái mục mà deductible trong cái tax mà bạn có thể claim. Thì cái mục này chính là cái mục mà rất nhiều các bạn không để ý. Cái mục này chính là mục mà mình có thể được phép giảm trừ thuế nhé các bạn, giảm trừ thuế. Thì cái mục này nó chỉ một cái hữu hiệu và đặc biệt giúp ích cho những bạn nào mà đã mà cái thuế của bạn là cái tổng thu nhập bạn trên 18.200 thôi. Còn với những bạn mà dưới 18.200 thì các bạn click cái này vào hay không nó cũng không có giá trị gì, bởi vì tổng thu nhập của bạn vẫn là dưới 18.200 thì họ vẫn hoàn trả toàn bộ tất cả những thuế họ đã giữ của bạn. Còn nếu như bạn nào mà trên 18.200 thì cái mục này nó sẽ hỗ trợ cho các bạn rất nhiều. Ok, để mình giải thích ở cái việc work related expense này, đó là những cái liên quan đến cái công việc của các bạn mà các bạn phải chịu chi phí đó, thì các bạn sẽ phải coi như là khai báo vào đây, thì các bạn sẽ được giảm trừ cái chi phí đó trong cái việc ví dụ như bạn phải mua uniform, hoặc là bạn phải giặt giũ quần áo, bạn phải mua giày dép để phục vụ cho công việc của bạn thì phải ghi ở đây nhá. Thì cái này nó sẽ được record cho các bạn. Hay các bạn có donation hoặc là các bạn có bất kỳ cái gì không thì các bạn cũng có thể được nhé. Ok, thì với trường hợp này thì bạn này không có donation hay không có gift gì cả, thì chúng ta sẽ không có click vào chỗ này. Ok, chúng ta click next cho mình. Ok, đó, khi các bạn vào đây các bạn có thể nhìn thấy là công ty họ sẽ automatic họ chuyển tiền, cái họ sẽ báo tổng cái income trong một năm của bạn vào nhé. Và số thuế đây, số cái income của bạn này là dưới 18.200 và cái tổng thuế mà bạn ấy đã bị công ty thu là 1.838, thì có nghĩa chúng ta có hiểu là với 1.838 này các bạn ấy sẽ được trả lại hoàn toàn nhé các bạn. Đó, các bạn có thể hiểu được điều đó. Thì với những income khác từ tài khoản ngân hàng, nếu như mà bạn có interest trong cái việc là bạn để tiền rất nhiều và trong đó, và cái tiền lãi từ cái đó cũng sẽ phải chịu thuế nhé các bạn. Cái lãi từ cái thẻ của các bạn mà các bạn đã liên kết với ATO, họ cũng sẽ được tính là cái income của các bạn nha. Ok, và với cái deductions ở đây chúng ta sẽ phải nhớ này, lưu ý cái deduction này ở đây. Ok, thì mình sẽ để cho các bạn với lưu ý cho các bạn này, với cái work related car expense
đó là đó, các bạn thì nhìn car expense relate to, nghĩa là liên quan đến các công việc của bạn. Nếu như bạn mà phải expense như lau chùi và những cái chi phí khác về cái car expense thì các bạn lưu ý vào cái này. Còn với cái những người ví dụ như mà travel expense này thì họ sẽ yêu cầu, ví dụ như các bạn có thể add vào đây, các bạn thì nhìn thấy với những cái chi phí mà các bạn thì ví dụ như là chi phí cầu đường hay bất kỳ một cái chi phí nào khác mà bạn phải chi tiêu cho cái công việc của các bạn, phải có invoice nhé các bạn bắt buộc phải có invoice thì các bạn lưu lại thì các bạn mới có thể ấy được. Còn nếu các bạn không có invoice thì các bạn hoàn toàn không thể khai báo những cái chi mục này được đâu nha. Ví dụ như ở đây các bạn nhìn thấy này, đó cái car model, và các bạn có thể select, ví dụ như các bạn mà thường xuyên phải đi lại nhiều, và cái việc mà đi lại nhiều ở đây họ sẽ tính có ví dụ như logbook, hoặc là họ sẽ tính theo cent per kilometer. Thì cái này nó sẽ hỗ trợ cho những bạn nào làm Uber này, hoặc là những bạn nào ví dụ như làm 2 job, mà một job mà bạn finish một job ở chỗ làm thứ nhất và bạn phải di chuyển từ job thứ nhất sang job thứ hai, thì họ chỉ sẽ deduct cho bạn, họ trừ cho bạn thuế, họ sẽ trừ cho bạn cái chi phí đi xăng xe từ job thứ nhất sang job thứ hai nha các bạn, chứ họ không trừ cho bạn chi phí mà bạn di chuyển từ nhà đến chỗ làm. Họ coi đấy là điều nghiễm nhiên. Ok, còn đây là chi phí để bạn di chuyển công việc. Có vài bạn đôi khi các bạn làm ở địa điểm A, bạn đến công ty chỗ địa điểm A, sau đó bạn lại phải di chuyển cho địa điểm B, và bạn thường xuyên phải như vậy, thì cái chi phí mà di lại giữa hai nơi đó bạn sẽ được trừ, thì các bạn cũng phải ghi vào đây, thì cái này sẽ được giảm cho các bạn nha. Và cái self education này thì nếu công việc nhá, trước đây mình có nhầm tưởng là cái việc self education này là work related self education là ví dụ như mình đang chuẩn bị chuyển một cái job khác, mình học một cái chứng chỉ hoặc ngành nghề khác, thì cái chứng chỉ và ngành nghề mà tốt nghiệp trong năm đó mình sẽ được claim. Nhưng không đúng, cái này sau khi mình đã kiểm tra lại với bên thuế thì họ có khẳng định với mình là confirm với mình là cái này ví dụ như bạn đang vào một công ty, bạn làm ví dụ giả sử như kế toán, và công ty đó họ yêu cầu bạn phải upgrade cái bằng cấp của mình lên để coi như phù hợp với công việc hiện tại liên quan đến các ngành kế toán. Họ bắt bạn phải học có CFA gì đó, thì cái mà bạn đi học đó và chi phí học để nâng cấp yêu cầu, cái đó là yêu cầu của công việc hiện tại, thì cái chứng chỉ đó mới được phép chấp nhận để claim, bởi nó phục vụ cho công việc hiện tại. Còn nếu như mà nó không phải thì bạn không được phép claim cái này. Hoặc là bạn đã học trước đây, sau đó bạn vào để cái job này thì nó cũng không cho bạn đâu nha. Ok, ở đây thì đa phần là với những trường hợp này thì bạn này đều không có một cái gì có thể claim được, ngoại trừ liên quan đến cleaning hoặc là job liên quan đến việc bạn phải mua những cái giày để đảm bảo chống trơn trượt, thì các bạn có thể claim được những cái chi phí này. Ok, thì các bạn có thể nhìn thấy all expense mà để buy những cái clean protections thì hay là uniform bắt buộc, ví dụ như bạn mua áo sơ mi trong cái năm đó để các bạn phục vụ cho công việc, hay là bạn mua quần để phục vụ công việc, hay giày dép trong công việc, thì ở đây bạn có thể nhìn thấy là ở trang này mình có mở sẵn luôn này. Thì những cái chi phí này, nếu những tổng chi phí mà lớn hơn 150 đô thì các bạn sẽ yêu cầu các bạn phải có written evidence, có nghĩa là invoice của các bạn đó. Còn nếu mà dưới 150 đô thì các bạn có thể coi như ghi vào đây. Ok, và các tổng claim cho work related expense exist mà 300 đô, tổng các chi phí mà chi tiêu cho công việc mà trên 300 đô nữa. Thì nhưng mà thông thường thì với các bạn du học sinh thì đa phần mua ví dụ như là giày hoặc là quần áo đơn giản để đi làm, thì các bạn có thể là add vào đây cho mình. Sorry, mình lại nhầm đây. Thì các bạn add vào đây cho mình. Ok, ví dụ như các bạn là đây compulsory work uniform thì các bạn có thể ghi ở đây là ok, yep, như vậy là bạn có thể claim được cái chi phí này là 150 đồng đó. Còn lại thì đa phần đó là bạn không claim được cái gì cả. Thì ở đây đó là mình chỉ lưu ý gì, hoặc là các bạn nếu như các bạn có nộp phí cho bên
bên unions để bảo vệ cho staff đó, thì các bạn cũng thể claim được chi phí vào những cái relate expense, trong cái việc work relate expense có thể deduct được, hoặc là những cái chi phí cho việc đây, ví dụ như năm ngoái các bạn có khai báo về thuế và bạn phải nhờ dịch vụ gọi là dịch vụ tax agent đó, thì các bạn có thể sử dụng cái này để các bạn ghi vào. Ví dụ như các bạn phải nhớ là các bạn giữ lại cái invoice của năm ngoái, hoặc là các bạn đã trả bằng cái thẻ của các bạn thì các bạn có thể lưu ở đây nha. Thì các bạn sẽ phải ghi vào đây, ví dụ như là other expense incurred in manage your tax affair, và sau đó các bạn sẽ ghi vào đây ví dụ như tax agent fee hoặc là gì đó, tax agent fee, và các bạn ghi ở đây ví dụ như tổng tiền 50 hoặc 70 đồng thì các bạn có thể claim tiếp vào đây được đó. Nhưng với bạn này thì bạn chưa bao giờ dùng thì mình sẽ phải delete nó đi. Ok đó, gần như là cũng không có gì là khó khăn cả. Còn nếu với một vài trường hợp ví dụ như các bạn phải parking xe, thì các bạn có thể nếu như các bạn có lưu lại invoice hoặc là trong cái thẻ tín dụng của của các bạn ngân hàng có lưu lại toàn bộ những cái thông tin về cái việc các bạn park hết bao nhiêu tiền trong một năm, và bạn hoặc các áng chừng khoảng bao nhiêu thì các bạn ghi vào đây. Nhưng nên nhớ là toàn bộ thông tin đó các bạn phải lưu lại, và để in case nó là tax họ có check thì các bạn cũng có thể đưa ra được để chứng minh là các bạn có parking, và đó là tổng tiền chi phí trong cái việc mà bạn parking liên quan đến cái công việc của các bạn nha. Ok, đó là tổng chi phí của bạn này, như vậy là chỉ có thể 150 đô. Rồi, ok, save and continue. Đó, các bạn nhìn thấy ở đây gần như là như mình có nói là với tại vì tổng thu nhập của bạn sẽ các bạn dưới 18.200 thì đều vẫn được hoàn trả lại tổng cái tax đã được trả, đã được thu. Thì với bạn này vẫn có trừ đi nữa thì nó cũng chỉ tax cái bồi income vẫn là dưới cái 18.200. Thì ở đây mình có làm như vậy để là một cái gọi là tổng kết cho tất cả những bạn nào muốn ghi thêm vào. Ok, và ở đây có một cái Medicare và private health insurance, thì cái này chính là một cái mà liên quan đến rất nhiều bạn không để ý. Thì ở trong cái Medicare của chúng ta, trong cái Medicare của chúng ta thì chúng ta đều phải hiểu là chúng ta không có được hưởng bất kỳ một cái quyền lợi nào về cái Medicare. Thì họ hỏi ở đây là bạn có nằm trong cái exemptions là trong cái thời điểm 2019 2020 không, thì chúng ta nằm trong cái này, bởi vì đó chúng ta có này not entitled to Medicare benefit. Ok, đó chính là cái tờ giấy mà các bạn đã xin hôm trước. Còn bạn nào mà đang temporary resident như theo dạng partner và đang có thẻ Medicare rồi thì các bạn không được phép tích yes ở đây. Ok, và toàn bộ đây full 2% năm ở đây thì cái này của bạn ấy sẽ là 365 ngày, tại vì một năm của bạn là 365 ngày. Còn half day của các bạn sẽ là không. Còn những bạn nào mà ví dụ như mới qua đây được nửa năm thì các bạn hãy ghi half day ở đây cho mình, tổng number of days nhé. Temporary for Medicare purpose and have a Medicare entitlement statement from service. Ok, các bạn click notes ở đấy giúp mình. Ok, và you may have to pay Medicare level action. Thì ở đây là họ hỏi là bạn có những cái liên quan đến dạng về private health insurance hay không. Thì như bình thường thì mình sẽ click no. Yes, và sau đó mình sẽ save and continue. Họ sẽ hỏi bạn lại toàn bộ thông tin cá nhân ở đây, và bạn cần xem là prepare yourself hay là có ai đó giúp bạn. You have, bạn có định lock Australian tax return trong một vài năm tới hay không. Thì nếu như mà bạn chuẩn bị định về thì bạn click no. Còn nếu bởi năm nay sẽ năm cuối cùng, còn nếu bạn định yes, bạn định có thì bạn click yes ở đây cho mình nhá. Nghĩa là bạn vẫn ở lại Úc và năm tới bạn vẫn thể khai báo tiếp. Thì ok,
bạn calculate. Với trường hợp bạn này thì bạn sắp sửa về nước, do đó mình sẽ để là no, mình sẽ calculate ở đây. Nếu bạn có làm sai bất kỳ cái gì thì họ cũng đều sẽ thông báo cho các bạn cả. Ok, ví dụ như bạn này bạn không có ghi vào cái mục cái ngành hospitality occupation của bạn là gì thì họ cũng sẽ đều hỏi lại. Ví dụ như bạn này nằm trong lĩnh vực hospitality thì bạn ấy sẽ phải chọn là lĩnh vực bạn là bồi bàn thì bạn sẽ phải ghi ở đây nhé. Ok, đó, sau khi bạn ghi vào thì họ sẽ tự động họ sẽ ghi toàn bộ các thông tin cá nhân lại này. Ok, bạn calculate. Đó thì họ sẽ thông báo với bạn là tax refund của bạn sẽ là 1.838. Thì đó, toàn bộ là thông tin chỉ có hết sức là đơn giản như vậy. Các bạn click tick yes và các bạn ấn launch. Như vậy thì sẽ một thời gian là tiền sẽ chuyển về tài khoản cho bạn. Ok, như vậy là các bạn đã done. Okay. Đó, các bạn thấy là cái quá trình để làm khai báo thuế nó cũng khá là đơn giản, cũng không có gì là phức tạp đối với du học sinh chúng ta cả, bởi vì thật sự là tổng thu nhập của một năm của một du học sinh nếu như khai báo thuế thì không quá cao, tại vì chúng ta đa phần là làm dưới 20 tiếng, còn cùng lắm nhiều bạn làm cao hơn. Thì với những cái chi phí mà mình hướng dẫn các bạn ở bên trong, họ cũng sẽ deduct cho các bạn tương đối nhiều, và đó là hầu hết là những cái chi phí mà một du học sinh chúng ta đi làm cũng chi trả thôi. Còn lại thì trong suốt quá trình mình làm và khai báo thuế mấy năm qua cũng chưa có gì là khác biệt cả. Nếu như mà có gì khác biệt thì có lẽ chắc là các bạn nên ra bên tax agent thì họ sẽ support cho các bạn hơn. Còn đây là mình chỉ là một cái clip đơn giản để hướng dẫn và hỗ trợ cho các bạn. Nếu những bạn du học sinh nào mà cảm thấy không tự tin thì với hướng dẫn đó sẽ giúp cho các bạn. Vâng, cảm ơn các bạn đã theo dõi clip của mình, và những bạn nào chưa click du học quán hãy subscribe cho mình. Cảm ơn các bạn một lần nữa. Chân thành cảm ơn các bạn.